kết nối, chia sẻ những kinh nghiệm hay trong nuôi trồng thủy sản, đưa những mô hình hay, thực tế đến với bà con để cùng nhau tiến bộ và làm giàu trên mảnh đất quê hương mình. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để nhận được nhiều video hay nhé. Thưa bà con và các bạn, đây là khu nuôi cá chạch lấu của anh Lê Văn Chỉnh với cái quy trình nuôi là hồ chảy bạc, chảy oxy, và cái hệ thống thay nước của anh là thay nước theo cái hệ thống nước xả tràn. Cái quy trình nuôi cá chạch lấu chỗ anh Chỉnh này, đây là một cái mô hình nuôi tận dụng cái công nhàn gỏi để mình tăng thêm thu nhập, để tạo cái kinh tế cho gia đình. Thì thưa anh Chỉnh, như hiện tại cái khu nuôi của mình đã mang lại cái hiệu quả kinh tế, vậy thì anh có thể chia sẻ cái quy trình nuôi và cái kỹ thuật nuôi cái con cá chạch lấu này như thế nào để cho bà con mình nắm và có thể phát huy được cái mô hình này, nhân rộng cái mô hình này ra. Con cá này á, thì ban đầu thì mình cái khâu đầu vào là mình chọn con giống khỏe mạnh. Ví dụ như tốt nhất là mình nên chọn con giống mà cái trại ương người ta đã tập cho thức ăn nổi rồi á, nó dễ ăn hơn. Còn về kích cỡ thì cho nó đồng đều chút, cá khỏe mạnh. Rồi cái thứ hai nữa là cái thức ăn thì thường người ta gọi là thức ăn cá lóc đó, hoặc là cá chẽm độ đạm cao chút, từ 40% trở lên. Còn về cái kỹ thuật nuôi con cá này thì nếu mà mình chủ động được cái nguồn nước tốt thì nói chung nó cũng không có sinh bệnh gì, đừng để bị ký sinh trùng đồ nó bám là tốt rồi. Còn hàng ngày thì theo cái mô hình này thì công chăm sóc thì nói chung gần như là bằng không đó, chỉ mình cho nó ăn thôi. Thỉnh thoảng tuần gì đó mình bổ sung thêm một chút men tiêu hóa cho cái đường ruột nó mạnh chút. Rồi tầm 2-3 tháng vậy đó mình chặt lòng nó ra, người gọi là mình ở nhà vuông thôi, ở nhà nuôi người ta gọi là chặt lòng, thì mình là phân cỡ nó ra. Mình phân cỡ được nhiều, nó đồng đều thì con cá nó ăn nó đều với nhau thì nó mau lớn. Còn cái đề nguồn nước thì như nãy tôi cũng có nói rồi là mình nước sạch thì nuôi nó sẽ mau lớn thôi. Còn phòng là chính. Ví dụ như tháng vậy mình thay nước 100% một lần, có thể mình gãi muối, hoặc là mình lấy vôi bột mình pha loãng ra mình tắm cho nó, hoặc là thuốc tím mà tắm với tỷ lệ thấp thôi, cho hơi có màu chút gì thôi. Rồi cá thì nếu mà ai có điều kiện mà thời gian rảnh thì mình nên tập cho ăn 2 buổi một ngày, là buổi sáng với buổi chiều, thì con cá phát triển rất là nhanh. Vấn đề thiết kế ao nuôi thì quý vị nãy mấy chị nãy có xem thì ai có điều kiện thì mình làm ao nổi như gì thì dễ thu hoạch, dễ quản lý. Còn nếu mà ai có đất rộng thì mình nuôi ngoài ao đất vẫn tốt. Nếu nuôi mật độ nếu mà tầm cả 10 con trở lại thì mình không cần chạy oxy, thay nước cũng ít nữa. Thì vấn đề cái hiệu quả kinh tế thì theo tôi biết thì cái mô hình này đối với tôi thì nó bền vững, nó khỏe. Con cá này nó mạnh lắm, nó sống mạnh, mình công chăm sóc ít thì thành ra theo tôi thì cái mô hình này nuôi với nông dân mà nhàn rỗi đồ này nọ kiếm thêm thu nhập thì rất là tốt. Còn vấn đề đầu ra thì mình chỉ cần điện liên hệ thương lái thôi thì nó vô nó bắt lần một. Còn nếu mà ai có điều kiện mà bán nhỏ lẻ thì có thể giá thành nó cao hơn. Xin cảm ơn anh đã chia sẻ đến bà con. Cái đi bắt thêm 1.000 con sao nữa, thả chung tới chừng ta được 400 gram, 500 gram nó. Trong cái thời buổi hiện nay, thời tiết, dịch bệnh thì nói chung nông dân là muôn vàn khó khăn, rồi trồng khó, rồi giá bán, rồi chăn nuôi, dịch bệnh xảy ra nó rất nguy hiểm cho người nông dân. Và nói chung cái lãi nó rất thấp. Nói như vậy thì sau khi có cái mô hình này, tham quan cái mô hình chỗ anh Chỉnh nữa thì tôi thấy nó cũng có rất hiệu quả. Nói chung là cái mô hình này trước mắt đó là giải quyết được cái nhàn rỗi cái ngày công, nó cũng ít cái lao động. Cái thứ hai nữa là
cái giá cả với cái lợi nhuận nó cũng cao. Đó, mà một cái nó phải nói là nó về cái môi trường rồi về cái dịch bệnh là nó rất hạn chế, rồi chống cái biến đổi khí hậu. Vì nó nuôi cái này thì nó đảm bảo được, như thông thường như nuôi thì nó sẽ bị gì mưa bão rồi lũ quét thì nó tùm lum chứ. Bây giờ nó cái này thì nó rất hiệu quả. Thì chẳng những cái mô hình này mà ở xã Ninh Hòa thì nó cũng có nhiều cái mô hình nuôi lương rồi nuôi cô đinh, đó là những cái mô hình nông dân hiện nay đang có phát triển là nhằm đảm bảo là ứng phó với cái biến đổi khí hậu, đó là lợi nhuận cho nông dân. Thì từ cái mô hình này thì như anh Chỉnh đã nói qua vậy đó, cách làm vậy đó. Nói chung mình nói vậy chứ về như nông dân nhìn nhận mình thấy nó cũng dễ chứ không phải nó cũng dễ đâu. Nhưng mà cần nuôi á, thì mình phải, nếu mở rộng mô hình thì mình cần có cái tổ chức cái lớp tập huấn. Nó cái thứ nhất, cái thứ hai là mình tuyên truyền vận động cái nông dân, nó cần nhân rộng cái mô hình ra. Ví dụ như tôi thấy ở đây như cái vùng ngọt như Ninh Định rồi Ninh Vĩnh An, những cái đó là những cái nước sông cái, nước tự nhiên, nó có thể lấy được cái nguồn đó rồi mình nuôi đó, nó hạn chế cái chi phí đó, thì cái lợi nhuận của nông dân nó cao hơn. Thì về trách nhiệm của hội thì chắc tới đây thì cũng xin ý kiến cho lãnh đạo, rồi cũng mình nhân rộng mô hình này thì chắc cũng tổ chức cái tuyên truyền đó, rồi mở rộng một số mô hình, vận động một số hộ đó, nếu có đủ điều kiện thì mình nhờ cái anh Chỉnh nó hướng dẫn một số cái kỹ thuật rồi đó để cho nông dân ta biết để làm cho nó có hiệu quả. Chứ bây giờ mình đưa ra người hướng dẫn nông dân mà làm không hiệu quả người ta cũng không làm đâu đó. Vì vậy thì cái này tôi thấy tới thì chỗ hội cũng có trách nhiệm như vậy, thì chắc có mô hình này cần nên nhân rộng, bởi vì thấy nó có hiệu quả trong thời gian tới để nhằm tăng cái thu nhập cho nông dân. Nói là nó không có ảnh hưởng về cái môi trường, rồi cái thứ hai nó về cái biến đổi khí hậu nó cũng không làm ảnh hưởng tới cái mô hình của anh Chỉnh như anh Chỉnh đã làm. Ủa vậy anh Chỉnh ơi, vậy làm một em mua 1 ký được không? Được. Thấy không? Cái con cá này làm sao anh? Mình làm để ăn á, là làm kiểu sao? Làm giống như con lươn không? Đúng rồi, nó mà cũng giống. Nhiều lắm nè. Quá trời luôn rồi kìa. Chấm lên mình cạo nhớt phải không? Rồi. Làm giấm là ngon nhất. Ừ. Giấm nè, chanh, nước sôi, Mà hết cho rồi đó. Nó nằm ở đâu gần chỗ Đây, cái mặt này nằm cách cái hai cái vây này nè, À. đây nè, cái mặt. Nhưng mà anh mổ